buồn cái gì, mẹ con chả thấy buồn. Chia rẽ con, hai vợ chồng con không được ở với nhau. Thế làm như thế này thì không nên. Cháu xin lỗi bác. Cái này bác cũng nghĩ về cháu thôi, không nghĩ về cháu thì bác làm đơn kiện mẹ cháu đi tù thật đấy. Cương quyết là một vợ một chồng không liên quan gì con Tuyết nữa. Thì cháu không muốn bỏ em Tuyết đâu. Em không được lấy chồng nữa đâu. Mẹ ở nhà con đi chơi nhà nhé. Vâng. Con đi đâu thì đi. Các mẹ cắt ăn. Mẹ cắt bỏ sẵn con. Mẹ dọn sẵn đấy. Để đây tí con có tự làm được mà. Mẹ đi theo con chăn gà á? Không, mẹ ở nhà đi. Mẹ ở nhà đó, mẹ dọn cái này cho con. Con hết đi chăn gà. Con đi chăn gà thì chăn đi. Con đi chăn gà đi. Mẹ ở nhà mẹ làm cái này. Phải làm tốt, cái đứa con này là nhiều việc làm thật. Vất vả thật. Được sáng cho vào đó. Đi con đó, ôi cái gì cũng làm. Làm ngoài kia. Buồn quá. Hôm trước em Tuyết với mẹ em Tuyết về lên trên này, xong rồi bảo từ giờ trở đi không cho mình với em Tuyết gặp nhau nữa, không cho đi lại với nhau nữa. Nghĩ buồn quá, không muốn làm gì. Chắc tí nữa mình xem nào mình xuống cho em Tuyết xin lỗi mẹ em Tuyết mới được. Không biết mẹ em ấy còn ở đây không. Nếu em Tuyết bỏ mình thật thì không biết mình sống nào được. Buồn lắm đấy. Tất cả việc này toàn là mẹ làm ra cho mình. Khó nghĩ, khó xử. Bây giờ mình nghĩ, cũng nghĩ rồi, ngủ nghĩ mãi rồi, mới làm nào được. Mẹ em Tuyết bảo đừng xuống nữa, em Tuyết cũng bảo đừng xuống. Mẹ mình cũng cấm nữa, không cho đi nữa thì mình cứ đến với em Tuyết nhiều thì mẹ lại cứ đến chửi em Tuyết. Thì em Tuyết chẳng có tội tình gì mà suốt ngày chờ mẹ mình đến là chửi. Cho nên mình nghĩ đôi lúc mình cũng muốn làm phiền đến em Tuyết nữa. Hay là mình cũng không đến nữa để em Tuyết đỡ bớt khổ, đỡ nghĩ. Không thì mẹ suốt ngày chửi em Tuyết này nọ kia, nghĩ thương hại em Tuyết quá. Đâu hết rồi. Lớn thế rồi đấy. Đi đâu chơi nhá. Sáng sớm dậy về đi đâu hết rồi. Tốt thật đấy.
xong rồi mình làm cái gì không chịu cái gì, nhà ông buồn nhiều này cái chả rối quét nữa. Thương thật. Có đi Làm nào được nữa. tưới dưa đó mẹ. Cứ đi tuyết ngươi mày pha quét. Con ơi, con dậy chưa? Dậy xong là làm cái bếp phải làm đi. Mẹ nhặt đám củi thì có sợ mưa xuống. Con dậy à? Mẹ ơi, con thấy buồn lắm, con không muốn làm gì cả. Lại buồn cái chuyện hôm qua gì? Hai mẹ con cái Tuyết lên đây để nói ấy. Buồn cái gì mẹ con chả thấy buồn, nó bà ấy nói thế là quá đúng, vì con đã ly hôn đơn phương rồi đó, còn buồn cái gì nữa. Hộ mẹ làm cái bếp để đưa đồ ra đây nấu nướng ở trong nhà chật hẹp nóng lắm. Mẹ cứ nghĩ đơn giản thế à? Con với Tuyết ở với nhau mãi mãi rồi, thân thiết với nhau rồi, quý mến với nhau rồi. Việc gì khó khăn cũng giúp đỡ nhau rồi. Bây giờ mẹ cách ly con, chia rẽ con, hai vợ chồng con không được ở với nhau. Bây giờ con chẳng sao không buồn. Với lại mẹ lúc con đang ốm đấy thì mẹ đưa con đi lên cơ quan, bắt con chưa hiểu biết, chưa nhớ gì, bắt con là đăng ký kết hôn với cái Huế. Bây giờ là con nhớ lại rồi thì con có yêu nó đâu, lấy nó đâu. Cho nên là mẹ làm việc này con thấy buồn lắm. Tất cả việc này toàn là mẹ làm ra hết thôi. Con nghĩ con chẳng muốn làm cái gì rồi. Chẳng qua tất cả cũng là vì mẹ là mẹ của con thôi, chứ con là con trốn đi đâu thật xa, không cho mẹ nhìn thấy con bao giờ cả. Con còn đối đầu với mẹ à? Nó lúc con bị như thế thì nó đã ly hôn với con rồi. Bây giờ là con phải biết nghĩ chứ. Đấy, các chuyện gì thì là mẹ làm ra là làm cho tốt đẹp cho con hết. Còn cái Tuyết ấy, nó đã không có con rồi, nó phải đáng nhẽ nó phải tự rút lui chứ. Nó còn dụ dỗ con, mẹ đi xuôi một thời gian ấy, nó cứ dụ dỗ con đấy. Bây giờ là lúc nào nói đến là con lại bảo là chán. Chán thì đấy, con thứ đấy không? Mẹ nó với nó lên tận đây chửi mẹ. Nói mẹ như thế. Có cả mặt con đấy. Con có thấy khổ cho mẹ không? Thế bây giờ con còn muốn cái gì nữa? Nhà mình đây rồi. Chịu khó mà hộ mẹ ở đây, bạn bầu mẹ thì hy sinh về con rồi về đây ở với con, bầu bạn với con. Thế bây giờ là hộ mẹ là làm các việc ở nhà, gia đình hoặc là ấy xong rồi ổn thỏa cái là con đi làm kiếm tiền. Thôi, Có con cái gì mà buồn với chán. chẳng làm nữa, chắc là con phải xuống nhà em Tuyết một tí. Xuống làm gì nữa? Mẹ không đồng ý cho xuống đâu. Mẹ không cho con lấy cái Tuyết ấy thì con cũng phải xuống đến tận nhà người ta để nói cho hai mẹ con Tuyết như thế nào. Mình cũng phải đi xin lỗi hay làm gì chứ. Chứ còn tự nhiên là mẹ chửi vợ con với lại mẹ của Tuyết bác ấy. Bây giờ là mình không đến xin lỗi nhớ đâu nó lại làm đơn kiện mẹ thì sao. Cho nên là con phải xuống xin cho bác ấy không làm đơn từ gì nữa. Với Tuyết nó cũng hiểu thôi, bảo Tuyết đừng bảo mẹ Tuyết không làm đơn kiện mẹ nữa thì mới được. Cái thứ hai nữa, con cũng đi xuống đấy lấy cái xe để đi gửi nhà thằng Ép ở bên đường ấy, để thỉnh thoảng còn đi lại. Chứ còn mẹ cứ cấm cho con, không cho con đi thì như thế nào được. Con phải đi đấy, con không nghe mẹ đâu. Thế thì con nói thế cũng đấy, mẹ đồng ý cho con đi ấy. Xuống xem nói ba mặt một lời. Xong là từ nay đổ đi là con không cũng nói với cái Tuyết ạ, là từ nay đổ đi là dứt điểm, không quan hệ, không đến với nhau nữa. Thì cũng bảo Tuyết là bảo mẹ nó ấy, là không làm đơn kiện cáo mẹ nữa. Vì là nếu mà làm đơn kiện cáo thì hai mẹ con nó mẹ cũng không để yên đâu. Thì đấy, xuống đây lấy xe xong là đem gửi đâu gửi.
Còn mẹ chẳng sai cái gì cả. Pháp luật nào mà giải quyết cái chuyện mà ờ, con với Tuyết không lấy nhau vì là đã ly hôn rồi. Thế sao là cái Tuyết nó cũng không có con, thế thì nó phải giải tỏa cho con để cho con đi kiếm lấy vợ khác để có đứa con chứ, có sai cái gì, mẹ chả sợ đâu. Mẹ nói thế thì con nghe nó cũng không hợp lý, không đúng đâu. Lúc con đang ốm rồi mẹ mới đưa con đi đăng ký kết hôn với người khác. Nếu nói về đúng luật đấy, đúng lý đấy thì mẹ cũng là sai rồi, chẳng qua là mẹ của con thôi. Con không muốn làm cho mẹ vất vả thôi, không thì nhờ pháp luật ra là mẹ là người sai hoàn toàn đấy. Vì con đang sống với người kia đang hạnh phúc, đang tốt, đương nhiên là mẹ lại ờ, xa rời, ép con xa vợ con, xong là đi gả người khác cho con. Điều đấy thì con nghĩ là không đúng. Với cái thứ hai, nó hiện tại bây giờ con nhớ lại đây, con có thích đâu, con có yêu đâu, như thế là con đã thấy khó chịu rồi. Con nói thế nào ấy? Rõ ràng tay con ký cẩn thận, đến bây giờ lại đổ tại mẹ. Thì lúc Đấy. con đang ốm con có biết gì đâu, con có nhớ gì đâu. Đấy thì mẹ lại dùng cái chỗ đấy. Nếu về luật đấy thì mẹ sai ở chỗ đấy đấy, ép buộc người khác chưa đầu óc với là trí nhớ chưa tỉnh táo, là hoàn toàn là chỗ Thôi đấy mẹ là không sai. cãi nhau với con, mẹ chẳng sai cái điều gì cả, đừng nói mẹ Thế thế cho mẹ mẹ biết không. chưa, người ta đi làm việc pháp luật đấy, người ta hỏi sức khỏe anh tốt không, anh có tỉnh táo không, anh có uống rượu không, bây giờ anh có nhớ cái gì không, người ta hỏi câu đấy người ta mới làm. Thế còn lúc đấy con đi vơ ngớ, mẹ cứ bảo được, tốt, ký vào. Đương nhiên bây giờ con đương nhiên là con bút sa gà chết thì mẹ cứ tìm cái lý đấy chứ, chứ còn con cũng có cái để mà con chống đối đấy, chẳng qua con không muốn làm to chuyện để cho mẹ khổ thôi, chứ còn việc đấy thì Có con chuyện làm gì này thế, không thế được. bây giờ Nếu con người lại, ngoài thì con không tha cho mẹ đâu. thế ý của con bây giờ con muốn cho mẹ đi tù à, để mới hài lòng con phải không? Con chỉ vì cái người phụ nữ thế mà để đầy đọa mẹ phải không? Đấy, bây giờ chẳng còn cái gì cả, nhà không có, Huế thì đấy, bụng mang dạ chửa lại đi về bên ngoại nó ở rồi. Thế con còn hành hạ mẹ mức độ nào nữa? Mẹ ạ, con nghĩ là tất cả những cái việc này là mẹ hoàn toàn mẹ làm ra, cho nên mới bây giờ mới rắc rối thế, vừa khổ cho mẹ vừa khổ cho con. Với lại con Huế đấy, mẹ cứ bảo là mang bụng dạ chửa. Hôm trước ấy, làm chuồng gà ấy, con nói với mẹ là cái thai đấy là chưa chắc, không phải chưa chắc, khẳng định rằng không phải con của con, không phải thai của con. Vì con cái hôm mẹ đi quê ấy thì con anh giám đốc ấy đưa về là con đã nhìn thấy nó ôm ấp với một thằng con trai đấy rồi. Về sau con hỏi nó bảo anh trai, mà con nghĩ là không phải, con đang nghi từ đấy rồi. Cho nên là mẹ đừng có tin vội. Cái việc đấy con phải phải nói. Thôi mai mẹ khắc vào trong mẹ hỏi nó điều cho nó rõ ràng ra. Chứ con nói mẹ không bao giờ tin cả. Mẹ, con bảo mẹ này, mẹ đừng có đi nói lung tung. Bây giờ chỉ con bảo mẹ thôi. Chứ bây giờ mẹ lại đi nói bảo là con nhìn thấy nọ kia, tí nó đòi hỏi chứng cớ bằng chứng ở đâu. Đến lúc ấy ra còn khổ nữa. Cái việc đấy thì con chỉ nói cho mẹ hợ để mẹ biết thôi. Mẹ đừng có đi hỏi nó xong tí nó lại làm cào nhào lên, xong là nó tìm đầu tìm đuôi ra, lúc ấy lại rắc rối ra mới là khổ. Thì hôm đấy con thấy như thế thì con bảo mẹ như thế để mẹ biết Thế thôi. thì con có bằng chứng thì con sợ cái gì? Nhưng mà đây mẹ chả tin con khắc vì con mê hoặc cái Tuyết quá nên là con cứ đổ tội cho nó nhiều. Không phải đấy, mẹ nói thế là con nói nào ở đấy để con cứ để đấy, để sau này đứa con lớn một tí con đi xét nghiệm chính xác xem có phải dòng máu của con không. Đấy, bây giờ mẹ ấy, con chỉ nói với mẹ như thế thôi, là mẹ không tin con thì chẳng nhẽ con lại đi tin cái Huế à. Thôi con chẳng nói với mẹ nhiều nữa, con phải đi xuống nhà em Tuyết một tí. Xuống đấy, xuống là xuống nhanh nhanh lên. Lấy cái xe xong nhanh nhanh gửi bên nhà chú kia xong là về. Chả lẽ là cái Huế lại có thằng khác à? Chắc mai mình về thuê một thằng vào điều tra xem nó như thế nào. Mẹ lại con trai mình lại nói điều, nó không bao giờ nói dối mẹ bao giờ cả.
mình quyết định đi ra xem vợ mình thế nào đã, xem bác ấy còn ở đấy không, đến xin lỗi không thì nếu không ở mình còn phải tận nhà mới được. Mẹ nhà nhé, con đi một lúc con về. Con đi nhanh nhanh nhá. Về xuống đợt này là phải cắt đứt một quan hệ nhá. Không rắc rối nữa đâu. Con biết rồi, mẹ ở nhà. Con đừng có mà mù quáng, mẹ nhắc nhở con đấy nhá. Đi thì đi nhanh rồi về. Vâng, con biết rồi ạ. Mù thì bảo biết biết, nhưng mà xuống đấy sẽ nó định cho vài câu bắt đầu lại ở lì đấy. Ở nhà nói ngon nói ngọt với mẹ lắm. Xong đi xem, nó định cho vài câu là lại ở đấy. Cái thằng con trai mình nó lại nói dối mình à? Chắc là có thật nên là nó mới biết gặp. Gặp thì bảo là thằng anh trai sao ôm ấp nhau. Ở này chắc mình phải vào để xem như nào. Tình hình cái Huế nó khác không có là phải nhờ người theo dõi nó xem. Nên là mình cũng phải nghe hai tai, chứ không thể mà áp đặt cho là cái Huế đúng mà thằng con mình sai. Chắc là có thì nó mới, thằng Hướng nó mới nói với mình đấy. Chẳng qua là nó nghĩ mẹ, thương mẹ, nó không dám để cho mẹ suy nghĩ nhiều, thì nó mới không kể từ đầu đến bây giờ. Các chuyện nó thấy con Huế nó hành hạ mẹ nhiều quá nên nó mới nói hở ra thế. Lần nào nó cứ nói đến cái chuyện là có thai, nó cứ bảo là không phải, nó không được ngủ với con này. Xong rồi nó lại nói là bảo hôm nào cô cứ để yên để tôi bụng to ra tôi mới lấy cô đi xét nghiệm. Nên là mình thì cứ vun vào, nó thì nói ra thì chắc là nó cũng bắt gặp quả tang rồi nên là nó không cho mình biết. Nên nó cứ nói ấm thế, nên là bây giờ nghĩ lại cũng chắc cũng có một ý đúng. Vì là nó, nếu con của nó thật ấy thì nó chả nâng niu cái Huế gì, nó cứ chối đây đẩy xong rồi nó chửi cái Huế chả ra cái gì. Nên là chắc là mình cũng phải theo dõi cái Huế thật đấy. Mình cứ cả tin nó nhiều quá nên là mình thêm khổ đấy. Nếu mà phải của nó thật thì nó làm gì nó cáu với Huế. Nó phải thương yêu vợ nó. Đây cứ gặp mèo lâu là nó nói, nó chửi Huế. Thôi, mình chả thèm nghĩ nhiều nữa. Cốt có cháu là được à. Còn ai con nó cá vào ao ai người hưởng. Thế nó làm con dâu mình, nó đẻ cho mình đứa cháu, mình mừng rồi. Chẳng biết con của Hướng hay con của người khác. Giờ mình cứ cốt là có cháu của mình chả thèm nghĩ nhiều nữa.
trồng mấy lần rồi mà nó cũng không lên đều mấy. Mà hôm nay trồng á? Trồng 2-3 lần đấy. Trồng khó là này nhỉ? Trồng khó lắm. Biết thế nào là nó kiểu trồng và nó toàn bị chết đấy. Nó con sâu ấy. Con sâu cắn vào nó bị chết. Nên thế là có mấy cây còn không lên được. Hai con lấy nước đắng con trồng. Dừa tốt đấy nhưng mà có nhiều cỏ lắm. Ừ. Cái này ni lông này con không làm kín xuống đất này. Con phải làm kín xuống đất chứ cỏ nó không lên được. Cái rau gì có các bác ở đấy nữa. Mẹ đã nhắc con đi về đi rút nước ấy. Vâng. Mình thích cỏ cho con đó. Dừa đẹp nhưng mà nhiều cỏ lắm. Làm cho con cái một tí đã. Chào bác. Cháu về à? Vâng. Em thấy em biết tưới rau đây rồi, đi về à? Nó đi về tắt cái nước. Đi tắt nữa. Vâng. Nó là xuống mà. Vâng. Không biết có xuống không? Xuống đấy. Bác khỏe chưa bác? Thế mà. Vâng em. Cháu Vâng. tình hình như thế nào? Bây giờ? Cháu. Mẹ cháu làm thế này thì Của mẹ à? Vâng anh đi bộ thôi em ạ. Đi bộ à? Vâng. Anh đi bộ về đây lấy xe của anh gì? Vâng. Thế à? thế Em khỏe chứ? Vâng. Anh ơi, hôm qua mẹ em ấy có đến chỗ anh thì không có gì, anh với lại mẹ thông cảm nhé. đó hôm qua thấy thế này bác cũng thấy cháu làm cho đứa con gái của bác thế này thì bác cũng thấy quá đáng quá thì bác làm cho mẹ cháu như thế này thì cháu thông cảm cho bác với nhé. Vâng, Có không sao gì đâu. anh thông cảm cho mẹ em nhé. Vâng, bác không sao đâu, vì mẹ cháu cũng nhiều cái thì chính là bác mới thông cảm cho mẹ cháu, vì mẹ cháu đôi lúc cũng kiểu bây giờ cháu cũng khó nghĩ quá, toàn ép cháu nọ kia ấy. Vâng. Thế bây giờ cháu tình hình là mẹ cháu bắt cháu lấy vợ như thế này có cháu hai vợ chồng có hạnh phúc với nhau không? Đâu, cháu nói với bác thế này, cháu với cái người ấy, con Huế đấy, mẹ cháu ép cháu lấy thôi, cháu cũng chẳng lấy đâu, cháu chẳng yêu chẳng gì cả. Nhưng mà bây giờ mẹ cháu đã bắt cháu lấy thế này rồi thì cháu cũng phải nhiệt tình để mà nghe lời mẹ của cháu lấy thôi, lấy thì sau này xem như thế nào đó hắn tính. Mẹ cháu cứ ép cháu thôi chứ cháu cũng chẳng lấy được mà bác. Chẳng qua bây giờ mẹ cháu cứ bắt buộc cháu làm như thế thì cháu thôi cháu cũng kệ mẹ. Cháu cũng Đấy không cứ kệ chống mẹ nhiều nữa. cứ không trốn nữa, cứ làm thế này. Nhưng mà hôm qua bác về làm cho mẹ cháu như thế này thì mẹ cháu thông cảm cho bác với. Vâng, không sao đâu, việc đấy bác không lo đâu. Vâng ạ, câu chuyện nó cũng dài dòng lắm cho nên là chắc bác cũng chưa hiểu rõ câu chuyện đầu mấy. Thì cháu cũng nói với bác này, trước đây là cháu ốm ấy, cháu cũng được em Tuyết vợ cháu ấy đi tìm thấy thằng đón về ở đây, xong về sau một thời gian thì lúc đấy cháu cũng không nhớ không biết gì đâu. Về sau thì cháu khỏi rồi mới thấy vợ cháu nói kể chuyện thế. Và cháu ốm xong là mẹ cháu cứ ép cháu đi về xong lại để tìm người khác cho. Trong khi đó là cháu cũng đang ốm nữa, cháu cũng chưa tỉnh táo, thế là mẹ cháu lại đi hỏi con Huế này, xong là đưa cháu lên ủy ban đăng ký kết hôn. Và lúc đó thì cháu cũng chưa tỉnh táo gì đâu, cháu cũng không nhớ đâu. Thế là bắt cháu ký vào tờ đăng ký kết hôn với con Huế. Thế vì sao là cháu cũng một thời gian dài cháu cũng thấy người nó tỉnh táo, xong rồi cháu mới xuống đây chỗ vợ cháu tìm vợ cháu, thế là mới thấy vợ cháu kể đầu đuôi, thế cháu mới hiểu thôi. Vâng.
cái gì cái thôi, cái gì cũng giúp nhau. Trước kia thì cháu cũng giúp con Tuyết, xong bây giờ cháu bị người ta hãm hại như thế này thì con Tuyết giúp cho cháu mạnh khỏe, thì bây giờ mẹ cháu lại làm như thế này thì làm quá đáng cho bác, thì bác cũng thấy sốt ruột, thương hại con gái quá, thì hôm qua bác về bác làm cho ờ, mẹ cháu như thế này thì cháu cũng phải cố gắng hết sức thông cảm cho bác. Bác thấy làm như thế này thì không nên. Thôi Rồi bác ạ. mẹ không trách anh Hướng nữa. Cháu cũng rất may hôm nay là cháu về vẫn còn gặp bác ở đây, Vâng, thì cũng tiện ở đây thì cháu cũng xin lỗi bác. vâng. À, Con gái của mẹ bác phải về ở với con gái vâng. chứ, nhưng mà có thỉnh thoảng bác lại À, về nhà thế thôi. nếu không gặp bác ở đây thì cháu còn phải xuống nhà bác để xin lỗi bác. Vâng, Mà gặp đây có gì thì cháu xin lỗi. Bác đừng vâng, làm gặp đây đơn cũng làm được tiếc, rồi. đừng đừng làm đơn kiện mẹ cháu nữa. Vâng, Vâng, để cháu khác nói dần. vâng. Cái này bác cũng nghĩ về cháu thôi, không nghĩ về cháu thì bác làm đơn kiện mẹ cháu đi Vâng, tù thật đấy. Cái vâng, này pháp luật không cho người ta ờ, bố mẹ chê rẽ con cái thế vâng, nọ thế kia, là bắt con cái bỏ nhau thế này thì sai với đường luật hạnh phúc của các con vâng. đấy. Cháu cũng biết là mẹ cháu làm như thế cũng bằng ép buộc thôi, ép buộc cháu thôi. Cho Vâng, nên là cũng không đúng rồi, nhưng mà thôi người già bây giờ cháu cũng nói nhiều lắm rồi mẹ cháu cũng không nghe ấy. vâng, Cho nên cháu cũng rất khó nghĩ thôi, có gì vâng, bác bỏ qua cho. vâng. Bác cũng thông cảm cho cháu thôi, nhưng mà cháu không được nghĩ nhiều nữa, nghĩ càng nhiều càng khó thôi cháu ạ. Thì Vâng, mình đã làm như thế rồi thì sau này dần dần thì xem thế nào có con dâu của mẹ cháu bắt về làm con dâu như thế này, sau này xem có nên hay không nên thì sau này mới biết. Thì sau này thì biết như thế nào thì mình hãng tính sao. vâng, Ừ, Thôi anh ạ, bây giờ anh không phải lo là mẹ em làm đơn kiện mẹ anh đâu. Dạ là mẹ em lúc đấy giận quá thì mới nói như vậy thôi. Chứ thực ra thì cũng không kiện mẹ anh làm cái gì cả. vâng, Bây giờ cũng tại duyên số của mình thôi. Bây giờ nói chung thì có duyên không có phận, thì bây giờ anh cũng hết sức thông cảm cho hai mẹ con em. Thì thật ra thì em cũng chúc phúc cho anh thôi. Bây giờ anh cũng đã sắp làm bố của đứa bé rồi, thì anh cứ chăm sóc cho vợ mới của anh thật tốt vào. Dù có như thế nào chăng nữa thì bây giờ tất cả mẹ thì cũng chỉ có nghĩ lo cho con cái thôi. Cũng như hôm qua mẹ em ấy thì lên thì nói với mẹ anh thì cũng vì em, thì thật ra thì em cũng rất là hiểu cho mẹ. Thì tất cả thì người mẹ nào người ta cũng lo cho con của mình tốt hơn, và có một cái gì đấy để mà sau này còn có tương lai cho con cái. Cho nên là tất cả mọi thứ thì em chỉ có trách bản thân em thôi, chứ em cũng không trách anh và cũng không trách mẹ anh cả. Cho nên là anh đừng có nghĩ nhiều. Thì bây giờ em cũng nói với anh thế này, hôm qua thì mẹ em về nhà, mẹ em có nói với em rồi, bảo là thôi thì bây giờ bản thân em không có con như thế thì anh cũng đã có vợ rồi, thì bây giờ em cũng là hai đứa mình cũng chia tay đi, mỗi người một nơi. Thì anh sống cuộc sống của anh mà em cũng sống cuộc sống của em, thì tất cả mọi thứ mình cùng nhau giải thoát thôi. Thì buồn quá, biết là sau này ra sao đâu. Ừ. Bây giờ nói ra nó toàn đối đầu với mình, không biết là nói một ngày trước thì nói nó nghe, bây giờ nó nghĩ lại cái chắc là nó nhớ lại cái trí nhớ của nó rồi, nên là nó nói cái gì nó cãi, nó đối đầu mình mạnh lắm. Biết là sau này là có thành hay không thành, mình chỉ có nghĩ về tương lai của nó thôi, nên mong mỏi đứa cháu bé, nên là cái sự việc nó mới ra nông nỗi này. Giờ không biết nghĩ kiểu gì được. Không, cứ kệ nó, cái gì qua nó qua, một cái gì đến nó đến, nghĩ làm gì.
giờ hướng nó đi xuống cái kia mà. Chưa chắc nó về, nó lại xuống đấy hay là nó bàn nhau vấn đề gì để mình cứ căng căng phản đối nó nhiều này, chắc hai đứa nó lại bàn nhau để chống đối lại mình, biết không thể vừa qua đấy cứ nó lên đấy nó cứ nhân nhẫn đâu, thì sợ sệt cái gì với mình cả. Biết là xuống đấy nó lại bày mưu tính kế gì với thằng Hướng nhà mình, chứ còn thằng Hướng ít gì nó đối đầu với mẹ đóng bây giờ nó lại chỉ nhớ cái Tuyết lại bám nó theo nữa, sợ nó lại dùng mưu tính kế để nó đối đầu với mình. Cái Tuyết như vậy xuống nó lại xui một hướng cái Huế thì vì mình nghe cái lời nói của Hướng nhà mình vẫn còn thân thiết với cái Tuyết lắm, chưa dứt điểm, nó vẫn yêu nhau lắm. Thì hai đứa này nó sống nó gắn bó nhau lúc khổ lúc sướng với nhau, nên là bây giờ nó không quên được, trí nhớ nó ổn định đấy nó không quên được, nó lại tìm về với nhau đấy, trong lòng mình hơi lo cái chuyện này. Em ạ, em nói thế thì anh cũng thấy buồn lắm. Chắc là anh không chia tay em được. Em vẫn là vợ của anh thôi. Còn mẹ ép con Huế kia thì thật sự anh cũng chẳng có gì lòng yêu thương gì cả. Anh đang nghĩ là sau này con Huế nó chắc nó cũng từ bỏ anh thôi. Còn anh vẫn về ở với em thôi. Mãi mãi em vẫn là của anh thôi. Thôi cháu ạ, tốt nhất là bây giờ cháu không liên quan đến cái Tết nữa. Đứa con gái của mẹ của bác như thế này thì sau này vẫn liên quan đấy, thì là con vợ của cháu đấy biết thì để hãm hại con Tết của bác ấy, thì bác lo lắm đấy. Thì tốt nhất là mẹ đã bắt bỏ nhau thì cháu đã có vợ rồi thì à, cháu cứ bình tĩnh là cương quyết là một vợ một chồng, không không liên quan gì con Tết nữa. Liên quan con Tết thì sau này gọi là có cái gì thì con vợ của cháu biết thì lại làm cái này cái nọ cho con Tết, thì cái này không biết được. Xong là bác cũng không kiện cái gì mẹ cháu đi tù nữa, thì bây giờ kiện thì cũng bác cũng nể cháu lắm, thì thôi kệ nó làm thế nào làm, thì cái này thì cũng bỏ qua thôi. Thế bác nói thế là ý là bác cũng không cho cháu đến với vợ cháu nữa, em Tuyết nữa. Vâng, tất nhiên rồi, thì bây giờ còn đến thì sau này xảy ra thì không nên rồi. Vâng. Thế bây giờ Tốt cháu nhất là nói, cháu cứ cắt đứt đi. cháu nói với bác như thế này, với lại em này. Anh thì anh cũng không muốn xa em đâu, nhưng mà là vì thật sự vì mẹ của anh cũng làm khó cho em. Thôi thì nếu bác nói thế thì anh cũng mong em thông cảm. Từ giờ thì đi anh cũng không làm phiền em nữa. Còn giờ đi anh cũng chúc em, nếu em có tìm được người bạn nào xứng đáng hợp em thì em cứ lấy cái yêu đi. Còn bây giờ anh nghĩ là anh cũng cứ đến với em thế thì cũng làm khổ cho bác với lại mẹ của anh thôi, cho người già thôi. Thế bây giờ anh cũng thương em thật, nhưng mà là anh cũng cho em trả em về tự do để em sống thoải mái hơn. Anh bây giờ anh rất là thương em và quý em, nhưng mà cũng vì Không bị sợ anh nghĩ số phận thôi là nhỉ. anh cứ đến với em mãi này thì cũng làm khổ em thôi, cho nên Đấy, anh cũng nhất thiết rồi anh đấy. từ bỏ Nhưng mà bây giờ làm phiền em. à, Bác cũng nói thế thì anh cũng bây giờ cháu cứ bình tĩnh đi, cắt đứt đi, không liên quan với nhau nữa. Liên quan với nhau thì là mẹ cháu lại làm như thế này thì bác cũng thấy khó nghĩ lắm. vâng. Cháu thì cháu không muốn bỏ Tết đâu,
Nhưng mà Nhưng vì mà là thế này thì phải cháu cũng phải bình tĩnh, cũng phải bỏ thôi, nghe mẹ cháu phải bỏ thôi, không bỏ thì không cắt đứt thì sau này vì liên anh quan nghĩ thì là cũng khó lắm đấy. đến với em suốt thì cũng làm khổ em thôi. Mẹ anh lúc nào cũng quấy nhiêu em, chửi em nhiều quá thôi, bây giờ anh cũng không đến nữa, Đấy thì để cho thì em bớt bớt thêm suy nghĩ nhiều. nói chung thì Không hai thì con anh cứ thì đến mẹ thì cũng rất thương, nhưng mà vì mẹ cháu đây thì làm như thế này, bác không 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 muốn cho liên quan đến con Tuyết nữa, liên quan đến con Tuyết là mẹ cháu lại làm như thế này thì bác cũng không không muốn cho liên quan. em ơi, từ giờ trở đi anh sẽ trả em về ở tự do. Chúc em rất hạnh phúc, tìm được một người em thật sự yêu thương và tìm được một người anh nào quý em. Anh mong em hết sức thông cảm cho anh. Anh còn đến với em mãi thì cũng làm khổ em thôi. Khổ vì thế này, mẹ anh toàn đến với em là chửi em, anh cũng nghĩ đủ rồi, cho nên là thôi anh cũng phải à, xa em để cho em đỡ có người đến quấy nhiễu em thôi. Nên anh chúc em mãi mãi luôn mạnh khỏe và tìm được người em xứng đáng với em. Anh ạ, em biết anh xúc động nhưng mà thôi thì vợ chồng mình đến đây là hết. Mong em thông cảm cho Thôi, anh. Em không biết nói gì cháu nữa. cháu không cần xúc động nữa. Bây giờ đã như thế rồi thì hai bên thì thông cảm với nhau thì rời xa nhau thôi. Thì để cho bác cũng được yên tâm, mà để cho con Tuyết cũng được yên tâm. Thôi thì bác thông cảm cho cháu. Cháu thông cảm cho bác và cho con Tuyết để cho nó ở cho nó được thoải mái một tí. Vâng. Nhưng mà cháu bảo con Tuyết còn đi tìm cái người xứng đáng cho con Tuyết, nhưng mà bây giờ chắc là Em không giờ lấy chồng nữa đâu. bác chắc bảo con Tuyết này không không lấy gì chồng nữa, lấy đời nào cũng như thế thì chẳng lấy nữa cháu ạ. Cứ ở như thế thôi. Thì Cháu cũng sau không này muốn về với xem sau này cũng có con nuôi nào thì giúp đỡ vâng. nuôi chăm sóc nó già đây, thì để cho có ai nào làm con nuôi thì chăm sóc cho đứa con Tết thôi. Cháu thì cháu không không thật sự không muốn bỏ em Tết đâu, nhưng mà vì mẹ cháu lúc nào cũng về chửi, cho nên là Đấy, cháu nghĩ là em Tuyết chẳng có tội gì đâu, lúc vâng. nào cũng cho mẹ về chửi như thế cháu không nên. vâng, Thôi cháu am hiểu như thế này thì bác cũng rất là cảm ơn cháu rồi. Thì vì cháu cố tình mà lấy thì mẹ cháu cứ về làm như thế này cũng làm cho đứa con gái sỉ nhục, đứa con gái vâng, cũng coi như là sỉ nhục cho cháu rồi. vâng. Đấy Em thì Tuyết cũng chẳng khó. có tội tình gì đâu, nhưng mà lúc nào mẹ cháu cũng về chửi này. Vâng. Thôi thì cũng do người già đấy. Do Vâng. người do bên mẹ do đấy, do bên mẹ mẹ của cháu ấy. cháu thôi, ép buộc cháu Cái bỏ. này bác không Vâng. không không dám làm như thế. Bác thì Vâng. biết cái luật này, bác không dám bắt các con bỏ nhau được đâu. Vâng. Cái này bắt các con bỏ Thôi nhau như thế này theo cái đường luật thì có nên gì chửi bác chết đấy. thông cảm cho À, cháu, thì gọi là cháu cháu cũng hết gọi sức ông thông bác mà cảm cũng gọi cho là bác nhé. như một thời gian là mẹ vợ Vâng, của cháu. vâng, Mong bác luôn mạnh khỏe nhá. vâng. Trông con gái của bác Bác tốt. cũng chúc cháu mạnh Vâng. khỏe mà luôn luôn Vâng. sống với vợ con, để với mẹ cháu với lại vợ con của cháu Vâng. được hạnh phúc mãi mãi nhé. Vâng, có gì thì Anh thôi ơi, có nói chuyện không hết, gì cháu xin phép cháu về lấy xe. Vâng. anh lấy Lấy xe xe à anh? đó. Anh ơi, có gì nếu mà anh cần em giúp đỡ anh cứ bảo em nhé. Vâng. Nhưng mà nói chung mẹ nói hai bên như thế. Chắc có Bây gì giờ sai có sót gì anh nói chưa hết, xong rồi cái gì anh vẫn nhờ em giúp đỡ, nếu cái gì anh còn mỗi thiếu khi thôi. giúp đỡ cái gì ấy, Vâng. bác nói trước, giúp đỡ cái gì cũng phải bí mật nhá. Vâng. Vợ của cháu biết thì Vâng. lại bị ám hại Không, con Tuyết không, của việc bác đấy đấy. thì cháu sẽ bảo đảm cho, không nói. Đấy. Anh ạ, bây giờ mình cũng không liên quan gì đến nhau nữa. Bây giờ em cũng không muốn làm phiền anh ấy, sợ vợ anh biết được thì lúc đấy anh lại càng khổ thêm. Cho nên là anh cứ yên tâm, em sẽ không bao giờ làm phiền đến anh đâu. Mà Này đi sang bên nhà nó thế mà chưa thấy cái về, hay là xuống lại mẹ nó với cái Tuyết lại dụ dỗ ở đấy. Ôi, cái bà này không chuyện vừa, cái bà qua về nói chửi mình chả ra gì, nói không ách này. Bà này đơn giản lắm, nghĩ đừng một tí xong chờ
để nó về. Lại thêm cái điện này nữa. Giờ mình có tuổi rồi, ngày chẳng ngủ được, đêm chẳng ngủ được, nghĩ suốt thế này thế nọ. Ờ, nghĩ đến thằng Hướng, thấy một tí rồi giờ nó lại, giờ trứng lại đi ở với cái Tuyết. Quan hệ với Tuyết thì chả biết là có ấy không, mà nó vẫn xinh sáng nhau. Hiền lại đùng đùng bảo đi lấy xe nhà cái Tuyết đi gửi, đi lâu này chả thấy về. Thôi cháu ạ, không nói gì nhiều nữa. Nói nhiều tí mẹ cháu biết lại về làm ầm ĩ cho con Tết thì lại khổ rồi. Vâng. Thế Anh cháu về thông lấy cảm xe nhé. đi anh ạ. Có gì Cháu cố gắng thông cảm cho bác nhé. hôm nào nếu anh phát nương thì anh có lấy máy thì về lấy máy nhà em đi. Vâng, nếu nào anh Không cần anh cứ lấy đi phát đầy nương dùng có đi. gì thì anh về em cho anh nữa nhé. Thôi mẹ mình đi về đi. Vâng. Anh cho để anh Hiếu về lấy xe. Anh xe của anh đây nhé. Nhưng mà anh còn cái số tiền ấy, anh để chờ em lấy tiền cho anh đấy. Em ơi, tối rồi chắc tiền để nào anh ra lấy máy, anh xin mượn cái máy đi làm anh lấy sao? Vì anh lấy bây giờ đi cũng không có chỗ để đâu. Thế là anh gửi đây á. Và Thế anh uống cho nước anh đã gửi. cháu. Và cháu không uống. Thôi để em đi lấy cho anh thôi, em không muốn để. Thôi em ơi, không bây giờ anh lấy đi cũng chưa có chỗ để đấy. Thì em thông cảm cho anh, hôm nào em lại mất chút thời gian xong là em cho anh phát cỏ. Chắc anh ở chỗ đấy cũng rừng đấy, anh muốn phát xung quanh để nó quang ấy, xong là anh này còn làm. Thế hôm anh phải về lấy tiền à? Chắc là em có thể cho anh gửi hôm nào anh ra anh được không? Bây giờ để đấy anh không có chỗ để. Và anh chẳng có chỗ để. Nhớ em nhé, cho anh gửi. Còn đồ lại bạc thì anh cứ để đây. Thế thì ngày mai anh về lấy luôn nhé. Và mai ngày kia anh về lấy. Giờ anh lấy về lấy chẳng có chỗ để. Em mở cửa. Cháu đi Anh uống nước anh. Không uống nữa, em mở cửa cho anh. Bây giờ bác cảm cháu nhé. Cháu rất cũng thương rất bác thương. lắm nhưng mà Bác cũng thương cháu lắm, thấy như thế này bác cũng thấy xót thương với cháu lắm, nhưng mà bởi vì mẹ cháu làm cho con Tuyết như thế này cũng coi như làm cho cháu rồi thì bác cũng cố chấp nhận để cho hai con cũng phải ly dị với nhau thôi. Thì cái này để con mẹ cháu đã bắt con lấy vợ con kia là có bảo có cháu, sau này thì cho bà có cháu thì xem như thế nào đã, thì hạnh phúc hay không hạnh phúc cái đấy là do thì mẹ cháu ép buộc cháu lấy thì cũng phải cố gắng thôi. Cố gắng lên anh nhé. Thế thì tiền của anh em vẫn gửi chỗ em đây, xong ngày mai anh về lấy nhé. vâng được. Thế, Em cho anh gửi nhé. cháu về Cần Thạnh nhá. Về nhé. Vâng, anh về. Bác nhé. Vâng, Thông cảm cho vâng. cháu Đi nhé. uống nước anh ạ. Cháu cũng thông cảm cho bác nhé. Có gì khó khăn thì anh cứ nói nhé. Vâng. Đến giờ nay không thấy về, không biết là xuống đấy hay là con này nó giữ ở đấy nhỉ. Nay không thấy về, sốt ruột thế không biết. Ôi buồn quá, biết thế đi theo nó được đó, giờ cứ ở nhà chờ nó quá nhầm. Vâng, em chào em nhé.
Vâng. Có gì thông cảm nữa. Hôm nay Thì anh cũng không muốn sai em đâu, nhưng mà cứ mỗi lần là mẹ anh về đây ấy, lại chửi em, cho nên là anh rất buồn. Thôi anh con mình có buồn không? Cháu không buồn nữa cháu ơi. Cứ như thế thì đã như thế thôi thì mình cứ bình tĩnh đi. Cái gì cũng bỏ qua hết đi. cháu Muốn về. Con ạ, mẹ cũng thấy cháu Hướng cũng xót thương với con lắm đấy. Nó cũng nghĩ về con lắm đấy. Nhưng mà thôi cái gì cái mẹ cháu mẹ nó đã làm như thế này thì cũng bỏ qua thôi. Mình cứ bình tĩnh đi. Đúng không? Bây giờ chờ đi mình không lấy gì chồng nữa. Con cứ đau lòng quá. Mẹ con thấy Thế anh thương Hướng cháu khóc. Hướng lắm. Cháu Hướng nó cũng thương nhớ con lắm. Nó thương xót con lắm. Nhưng mà bởi vì mẹ nó cũng ép buộc như thế này chứ mẹ cũng chịu phục với mẹ nó thôi. Thì để cho con thì cứ sống thế này, sau này con không lấy gì chồng nữa, con đấy càng lấy chồng nhiều càng khó thôi. Mình hiểu mình không có con đấy, con phải hiểu biết thế. Nó phải hơn sau này nó hướng nó thì cũng rất phải thương. Sau này nó có cái gì bảo giúp thì mình cũng phải cứ biết mà thương nó con nhá, không được làm xảy ra thì con vợ nó bị hãm con đấy. Con vợ mà hãm mà cả mẹ nó cũng thế đó. Con biết là con nhớ lời mẹ vừa tặng. Có nhớ lời mẹ nhá, không được nghe người khác xúi dục cái nọ cái kia đó nhá con nhá. Cứ ngồi đây chờ một lúc xem nó thấy như nào, xem nó có về không. Phải đi xuống đi mò đi tìm nó. Thế nhưng mà lại xa quá nữa. Đi nó xuống thấy mình xuống là mình đến nó thấy mình nó lại ngại, Hướng nó lại ngại. Thôi tốt nhất cứ ngồi đi chờ con, không đi nữa. Đi nó thấy mẹ đi theo nó lại quay lại. Giờ nó tỉnh táo không như ngày xưa nữa, quay lại nó lại trách mình. Đó, ở nhà không ở lại còn đi theo nó làm gì. Thôi tốt nhất cứ ngồi để chờ.